Xuống tiền cho Suzuki XL7 hay là Mitsubishi Xpander? Tôi tin rằng xem xong clip này bạn sẽ có câu trả lời cho riêng mình. Chào mừng quý vị và các bạn đã trở lại với Việt Nam Road Trip. Và như các bạn thấy, ở bên phải tôi đây chính là Suzuki XL7 và ở kia là Mitsubishi Xpander, một cặp đôi đấu đầu nhau trong cái phân khúc xe 7 chỗ đa dụng tại Việt Nam. Để đi tìm câu trả lời cho rất nhiều người đang thắc mắc nên chọn XL7 hay là Xpander, thì hôm nay Việt Nam Road Trip chúng tôi thực hiện một cái video clip để đánh giá và trải nghiệm hai cái mẫu xe này. Xét về lịch sử xuất hiện tại Việt Nam thì Xpander xuất hiện trước XL7 và hiện tại thì doanh số bán hàng cũng cao hơn XL7. Nhưng mà từ khi chiếc XL7 này xuất hiện, nó tạo nên một cái cán cân rất là cân bằng, tạo thêm cái sự lựa chọn nhiều hơn cho người tiêu dùng. Doanh số của XL7 cũng đang tăng lên từng ngày. Điều đó chứng tỏ rằng mẫu xe này là một xe rất thành công của Suzuki tại Việt Nam. Và như thường lệ thì với chúng tôi sẽ thực hiện những cái chuyến road trip để đánh giá một cách đầy đủ và chi tiết nhất với hai chiếc xe này trên tất cả các địa hình. Chúng tôi đi từ Hà Nội lên Lũng Vân là nóc nhà xứ Mường. Nơi đó được xem là cái điểm cao nhất của người Mường tại Việt Nam. Khí hậu quanh năm mát mẻ, nó được ví như là Đà Lạt của Hòa Bình với các bạn. Giữa cái mùa hè mà chúng tôi buổi tối ngủ còn phải đắp chăn, rất là mát, xung quanh phong cảnh cực kỳ đẹp. Sau đấy thì chúng tôi lại vượt đèo leo dốc để lên với đất Mộc Châu. Và bây giờ thì tôi đang ngồi giữa đồi chè Tân Lập, xung quanh tôi chè xanh bát ngát, gió thổi mát lành. Một cái điểm du lịch rất là thú vị cho các bạn mỗi khi đến với mảnh đất Sơn La. Và hai chiếc xe này thì đã trải qua hành trình khoảng tầm 500 km để tới được đây. Dĩ nhiên là nếu các bạn chạy thẳng thì sẽ rất là nhanh, khoảng 200 km thôi. Nhưng mà chúng tôi đi rất là nhiều, rất lòng vòng trên địa hình khác nhau để có thể mang lại cho quý vị và các bạn cái nhìn toàn cảnh nhất về XL7 và Xpander. Tôi sẽ chia sẻ với các bạn về các tính năng vận hành của xe trước, sau đó sẽ giới thiệu các trang bị nội ngoại thất của hai chiếc XL7 và Xpander. Thì về khả năng vận hành thì đầu tiên là ở trong đường phố, XL7 và Xpander đều được trang bị hệ thống lái là trợ lực điện. Chính vì thế mà cho cái cảm giác rất là nhẹ nhàng ở trong phố. Các bạn có thể dễ dàng xoay chuyển trong những cái con đường chật hẹp, trong tất cả những cái góc cua gắt hay là trong cái bãi đỗ. Hai xe thì đều được trang bị camera lùi phía sau, giúp cho các bạn có thể lùi xe rất là dễ dàng. Nhưng mà XL7 có thêm hai cảm biến ở phía sau nữa, chính vì thế mà giúp cho người lái có thể lái xe an toàn hơn. Bán kính vòng quay của hai xe thì đều ở mức 5,2 m cho một chiếc xe đa dụng 7 chỗ. Tôi nghĩ đó là một cái rất tối ưu. Trên xa lộ và cao tốc, cả hai hệ thống đều cho cái sự đầm chắc. Cá nhân tôi cảm giác thì chiếc XL7 nó chắc hơn một chút so với chiếc Xpander. Nhiều người phàn nàn rằng XL7 ồn hơn Xpander, nhưng mà bằng thiết bị đo chuyên dụng, chúng tôi nhận thấy rằng độ ồn ở trong khoang cabin của hai xe là tương đương nhau. Ở tốc độ 60 km/h thì cả hai xe đều cho cái độ ồn ở trong cabin khoảng 63 decibel. Ở tốc độ 80 là 66 decibel. Các bạn có thể nhìn thấy cái lều ở trên chiếc XL7. Nhưng mà lúc mà đo độ ồn thì chúng tôi đã bỏ hết các cái lều ra để đảm bảo rằng hai chiếc xe là tương đồng nhau nhất để cho ra kết quả là chính xác nhất. Ở đây các bạn có thể nhận thấy một sự khác nhau giữa XL7 và Xpander, đó chính là cái lốp. Lốp xe của XL7 thì có đường kính bé hơn so với Xpander, và Xpander thì độ cao của lốp sẽ mỏng hơn so với XL7. Bề mặt lốp của Xpander cũng lớn hơn so với XL7. Chính vì thế mà tiếng ồn lốp của Xpander lớn hơn một chút so với XL7. Lốp của Xpander thì có thể cho cái cảm giác lái nó thể thao hơn một chút. Tuy nhiên, lốp béo của XL7 thì nó lại có ưu thế hơn, đi được đa dạng địa hình hơn. Về hệ thống động lực thì cả XL7 và Xpander đều được trang bị động cơ 1.5 lít cho công suất 104 mã lực và đi cùng với đó là hộp số tự động 4 cấp. Cảm giác tăng tốc thì tôi có nhận thấy rằng là XL7 tăng tốc nhanh hơn một chút so với Xpander. Sở dĩ có sự khác nhau này bởi vì trọng lượng bản thân của XL7 nhẹ hơn Xpander khoảng gần 100 kg. Chính vì thế mà cái tỷ suất giữa trọng lượng trên công suất của XL7 sẽ bé hơn so với Xpander. Điều đó đồng nghĩa với việc là một mã lực của XL7 sẽ kéo ít hơn, tăng tốc nhanh hơn, vọt hơn và bốc hơn so với đối thủ là Xpander. Còn về hệ thống treo thì cả hai chiếc xe đều sử dụng hệ thống treo như nhau. Đó là bên trước kiểu McPherson và bên sau là thanh dầm chịu xoắn. Tuy nhiên, có thể Suzuki đã tinh chỉnh điều gì đó ở trên chiếc XL7 này. Tôi có cảm giác rằng là hệ thống treo của XL7
nó cứng hơn so với trên Mitsubishi Xpander. Điều đó đồng nghĩa với việc là khi mà các bạn di chuyển trên các cái gờ giảm tốc thì Xpander sẽ cho cảm giác êm ái hơn so với XL7. Hệ thống treo mềm hơn của Xpander phù hợp cho cái điều kiện đường phố và đường cao tốc xa lộ. Còn hệ thống treo của XL7 cứng hơn, phù hợp cho đa dạng địa hình, cho người lái cũng như hành khách cảm giác nó chắc chắn và ổn định hơn. Trên địa hình đèo dốc thì sao? Chúng tôi đã di chuyển trên những đoạn đèo từ dốc Cun của Hòa Bình, Lũng Vân, vượt đèo Thung Khe để lên với Mộc Châu. Trên cái địa hình đèo dốc như thế thì chiếc XL7 với hệ thống treo cứng hơn một chút so với chiếc Xpander thì cho cái người lái cảm giác ổn định và chắc chắn hơn. Đặc biệt là cái người ngồi đằng sau có thể cảm nhận rất là dễ dàng. Lúc ôm cua, xe nó bớt chòng chành, bớt cảm giác nhao sang hai bên một tí so với đối thủ là Xpander. Tôi rất thích tính năng OD Off trên cả XL7 và Xpander. Khi mà kích hoạt tính năng này lên thì chiếc xe sẽ không cho phép chuyển sang số 4 nữa, mà chỉ chuyển số 1, số 2 và số 3 thôi. Các bạn nên sử dụng tính năng này khi mà di chuyển trên đường cao tốc, đường xa lộ hoặc trên đường đồi núi. Khi các bạn muốn vượt một xe khác thì các bạn kích hoạt tính năng này lên thì cái chiếc xe nó sẽ vọt hơn và bốc hơn. Và bằng chứng là trên cả cái quãng đường mà trải nghiệm hai chiếc xe này thì tôi đã kích hoạt cái tính năng OD Off này rất nhiều lần. XL7 nó nhẹ hơn so với Xpander, chính vì thế mà thoát cua và vượt đèo thì nó có một phần nhỉnh hơn so với Xpander, khi mà cả hai xe đều được trang bị hệ thống động lực như nhau, cho công suất như nhau, nhưng mà trọng lượng nhẹ hơn thì sẽ vượt nhanh hơn. Và cuối cùng là trên điều kiện địa hình đường xấu, đường off-road, chúng tôi đã cho chiếc XL7 và Xpander đi vào những cái con đường khá là xấu trên đường đồi ở Lũng Vân. Sau đó thì chạy qua những cái đồi chè, những con đường mà giữa những cái đuông chè ở Mộc Châu. Khoảng sáng gầm xe của XL7 và Xpander chỉ chênh nhau có 5mm thôi, tức là một tí này, thì cái điều đó nó cũng không ảnh hưởng quá nhiều. Khả năng vượt địa hình của hai xe là tương đương nhau. Các bạn nên thường xuyên sử dụng cái chế độ số 2 hoặc số L khi mà di chuyển trên những cái điều kiện địa hình đường xấu hoặc đường off-road như thế, để mà tối ưu cái sức kéo của động cơ, giúp chiếc xe vượt qua địa hình như thế dễ dàng. Bởi vì là bản thân là XL7 và Xpander đều là chiếc xe 7 chỗ đa dụng. Người sử dụng có thể là sử dụng chiếc xe này để đi chơi, để dạo ngoại cuối tuần. Như tôi đã chia sẻ lúc nãy, lốp của XL7 nó béo hơn so với lốp của Xpander. Chính vì thế mà khi di chuyển trên điều kiện địa hình đường đất đá lộn nhổn thì XL7 cho cảm giác êm ái hơn so với chiếc Xpander. Tương tự như thế, hệ thống treo của XL7 cứng hơn so với Xpander, nên là di chuyển trên những cái đoạn đường off-road, khả năng ổn định và chắc chắn của XL7 nó cũng tốt hơn so với Xpander. Tự chung lại về khả năng vận hành thì trên đường phố Xpander ưu thế hơn so với XL7. Tuy nhiên trên địa hình đường đèo dốc, đồi núi, đường khó khăn, đường off-road nhẹ thì XL7 lại ghi điểm hơn. Thì như thế thì có nghĩa là XL7 là một chiếc xe đa dụng hơn, di chuyển được đa dạng trên nhiều địa hình hơn so với chiếc Xpander. Về phần trang bị nội ngoại thất thì trong những clip trước, Vietnam Road Trip chúng tôi đã có những đánh giá chi tiết về chiếc XL7 cũng như là chiếc Xpander. Chính vì thế mà trong clip này tôi sẽ nói về sự khác nhau mà không điểm lại tất cả tính năng của cả hai xe nữa. Về hình dáng tổng thể thiết kế bề ngoài thì cái này tùy thuộc vào gu thẩm mỹ cũng như là sở thích của mỗi người. Tuy nhiên ở đây chúng ta có thể nhìn thấy sự khác nhau trong cái triết lý thiết kế của Suzuki cũng như là Mitsubishi. Nếu như chiếc XL7 được thiết kế mang đậm nét của một chiếc SUV hơn thì Xpander lại mang hơi hướng của một chiếc MPV khi sở hữu những cái đường nét hiện đại, nó bắt mắt hơn so với những đường nét khỏe khoắn về thể thao trên chiếc XL7. Ở phần đầu xe thì cả XL7 cũng như là Xpander đều được trang bị hệ thống đèn chiếu sáng phía trước là dạng LED. Tuy nhiên chúng ta có thể nhìn thấy sự khác nhau. Đèn của Xpander thì lớn, còn XL7 thì bé hơn và nằm phía trên. Ốc đèn sương mù của XL7 thì lại to hơn, cản trước thể thao hơn. Đây các bạn có nhìn thấy cái ốp đúng không ạ? Kéo dài từ đèn sương mù phía trước qua vòng bánh xe kéo dài cho tới cái bánh sau luôn. Thì cái ốp vòng bánh xe này tạo nên vẻ thể thao khỏe khoắn, đồng thời ngăn đất đá bắn lên trên thành xe. Nhưng XL7 có một cái sự khác so với chiếc Xpander, đó chính là thanh ray chờ giá nóc ở đây. Các bạn có thể nhìn thấy chúng tôi đã mang theo một chiếc lều được gắn trên cái thanh giá nóc này. Với cá nhân tôi rất ưng, bởi vì tôi là một người rất thích đi du lịch. Nó có thể là một chiếc xe đạp ở trên này chẳng hạn, hoặc là một giá để thêm nhiều những cái vali hoặc các thứ khác, trong khi Xpander không có cái thanh chờ giá nóc này. Ở phần đuôi xe thì như tôi nói
với các bạn hồi nãy, cả hai xe đều được trang bị hệ thống camera lùi phía sau. Nhưng mà trên XL7 thì có thêm hai cảm biến này nữa giúp cho các bạn lái xe an toàn hơn. Trên XL7 thì cái cũng có một cái đường mạ chrome nối hai cái cụm đèn hậu với nhau, và cái ốp cản sau của XL7 thì nhìn nó cũng thể thao và hầm hố hơn so với trên chiếc Xpander. Cá nhân tôi nhận thấy rằng chiếc Xpander có thiết kế nội thất bắt mắt. Tuy nhiên trên chiếc XL7 thì lại có những cái tính năng rất là hữu ích. Tôi ví dụ cho các bạn nhé. Đây, cái ngăn chứa đồ cho bác tài ở phía bên này, nhỏ nhỏ đây, xinh xinh. Các bạn bác tài có thể để tiền lẻ hoặc là các cái vé qua đường đó, rất là dễ. Ở đây nữa là nút điều khiển độ cao của đèn, nút tắt hệ thống cảnh báo, cảm biến ở phía sau. Vô lăng của chiếc XL7 là dạng D-cut, tức là vô lăng kiểu thể thao. Ở phía dưới này là cắt đây các bạn này. Đó. Thì cái vô lăng này thì nó sẽ tạo một cái khoảng không gian với cái chân của người lái nó thoáng hơn. Gạt mưa và đèn đi trước cả hai xe thì đều là chỉnh cơ, không có đèn tự động. Tuy nhiên trên chiếc XL7 không có hệ thống cruise control. Ở đây tôi nghĩ Suzuki đã để vị trí này để chờ cho phiên bản tiếp theo của XL7 sẽ lắp. Thì cái tính năng cruise control này cũng rất hữu ích cho các bạn khi di chuyển trên cao tốc, đường xa lộ. Bảng đồng hồ XL7 thể thao bắt mắt hơn, tức là những cái thông số ở đây nhiều hơn. Ví dụ như là lực lái này, rồi là phanh này, lực sức mạnh của động cơ các thứ. Các bạn có thể xem được các cái thông số ở đây qua một cái nút chuyển ở đây. Và đặc biệt trên chiếc XL7 này là nó cảnh báo đúng cái cửa nào đang mở luôn. Còn trên chiếc Xpander chỉ cảnh báo cửa bên phải hoặc bên trái đang mở thôi. Đến phần bảng táp lô trung tâm, Xpander được trang trí bởi những cái đường mạ chrome rất là bắt mắt. Thì trên chiếc XL7 nó chính là những cái chi tiết vân giả carbon kéo dài từ phía bên người lái sang bên ghế phụ. Đặc biệt cái này thì XL7 tôi nghĩ là sẽ ăn điểm này. Đó là cái màn hình giải trí trung tâm 10 inch so với trên Xpander chỉ là 7 inch thôi. Hệ thống điều hòa của chiếc XL7 nó là dạng tự động các bạn nhé. Mức chỉnh nhiệt độ ở đây là 0,5 độ này. Còn trên chiếc Xpander nó là hệ thống điều hòa cơ chứ không phải là tự động như trên chiếc XL7. Và đây là thí nghiệm nhỏ của chúng tôi để xem hệ thống điều hòa của chiếc XL7 hay chiếc Xpander sẽ lạnh nhanh hơn và sâu hơn. Trên tay tôi ở đây đó chính là chiếc nhiệt ẩm kế gia đình và một chiếc nhiệt kế đầu giò. Bạn nào mà làm về điện lạnh thì rất là biết này. Thì cái chiếc nhiệt kế ở bên tay phải của tôi đây thì tôi sẽ đặt ở hàng ghế thứ hai. Còn nhiệt kế đầu giò này tôi sẽ đo ở cái đầu của cái cửa gió điều hòa của hai xe. Thí nghiệm như sau. Chúng tôi sẽ để hai chiếc xe này phơi ngoài nắng, nhiệt độ bây giờ đang là 36 độ C. Và phơi ngoài nắng như thế khoảng tầm 30 cho đến 45 phút. Tất cả đóng kín cửa, hai chiếc xe đều màu trắng như nhau. Sau đó thì chúng tôi sẽ bật điều hòa hết cỡ của cả hai xe, chờ khoảng tầm 15 đến 20 phút và tiến hành đo cái số liệu ở phía sau và ở ngay cửa gió điều hòa. 20 phút đã hết. Bây giờ nhiệt độ cửa gió ở chiếc Xpander là 8,1 độ các bạn. Còn nhiệt độ hàng ghế thứ hai đó là 23 độ đây. Và đây các bạn, nhiệt độ cửa gió của chiếc Suzuki XL7 là 7,8 độ đấy ạ. Và nhiệt độ ở khoang hành khách phía sau là 19 độ ạ. Như vậy là hệ thống điều hòa của Suzuki XL7 làm việc hiệu quả hơn, nhanh hơn và làm mát sâu hơn so với chiếc Xpander. Phía dưới của cái bệ xì tay trung tâm thì cả hai xe đều có các cái ngăn chứa đồ cũng như là cái hốc chứa nước. Nhưng mà ở trên Suzuki XL7 thì có một chức năng, đó là chức năng làm mát cho cái ngăn chứa nước ở đây các bạn. Cả hai đều có cái cổng kết nối USB, ổ 12V ở phía trước. Trên chiếc XL7 này, phiên bản này là được trang bị ghế nỉ. Còn trên chiếc Xpander kia thì được trang bị ghế da. Tuy nhiên cái phiên bản cao cấp hơn của chiếc XL7 này có giá 599,9 triệu đồng ấy thì được trang bị ghế da hoàn toàn. Còn các tính năng khác thì nó không khác gì cả. Hàng ghế thứ hai của chiếc XL7 đây các bạn, ngồi cũng rất là thoải mái, tiện dụng. Cái khoảng để chân nó còn khoảng 20 cm nữa cơ. Ở đây cũng có một cái cổng sạc 12V này. Có 4 cái cửa gió, hệ thống điều hòa phía sau đây luôn. Bệ tì tay ở giữa. Cái ghế thứ hai này thì cũng có thể điều chỉnh cái độ lên xuống được các bạn nhé. Đó, trượt rất là xa luôn. Để thay đổi cái khoảng cách ngồi cho phù hợp với từng vóc dáng từng người, cũng như là để dễ dàng khi mà vào hàng ghế thứ ba hơn. Cái việc vào hàng ghế thứ ba của chiếc L7 thì các bạn chỉ cần bật một cái lẫy ở ngay trên cái hàng ghế thứ hai thôi, rất là tiện lợi. Bật nó lên cái đẩy ra phía trước là vào được hàng ghế thứ ba. Đây, tôi sẽ thử hàng ghế thứ ba của chiếc L7 đây. Nếu mà để kịch hàng ghế thứ hai lên là như này thì gần như chỉ dành cho trẻ em thôi.
Nhưng mà nếu các bạn đẩy cái hàng ghế thứ hai lên một chút, đẩy một chút thôi, tầm này thì là sẽ người lớn cũng sẽ ngồi khá là thoải mái đây. Đó, khoảng để chân nó thoải mái này. Và cái hàng ghế thứ ba của chiếc L7 này cũng có thể điều chỉnh được độ cao các bạn nhé. Độ ngả chứ, sorry các bạn. Đó, độ ngả để ngồi thoải mái hơn. Có giá để cốc luôn. Cộng sạc 12V ở hàng ghế thứ ba đây. Hàng ghế thứ hai của chiếc Xpander cũng rất là thoải mái các bạn. Ở đây cũng có ngăn tài liệu và cái khoảng cách ở đây là khoảng 20cm. Cái bệ này thì là do người ta lắp thêm thôi các bạn nhé. Và bệ tì tay ở giữa của Xpander thì lại là đây, lúc mà gập xuống ở đây có một cái lỗ hổng này, hổng này. Đấy các bạn nhìn thấy không? Đó, còn chiếc X7 thì đây nó vẫn là một cái khay của nó. Cái này thực ra nó là cái vị tựa lưng của cái hàng ghế của cái vị trí người ngồi ở giữa hàng ghế thứ hai thôi đấy. Lúc mà không dùng thì gập xuống nó thành cái bệ tì tay thôi. Ở trên có 4 cái cửa gió làm mát cái không gian ở phía sau. Hàng ghế thứ hai của chiếc Xpander cũng có thể trượt được lên xuống các bạn nhé. Nhưng mà cái biên độ trượt thì nó không được rộng như là chiếc XL7 đâu. Tôi vào hàng ghế thứ ba của chiếc Xpander bằng một cái gạt ở phía dưới và cuộn nó lên. Thì khi mà đẩy hết cỡ xuống thì cái hàng ghế thứ ba này cũng chỉ dành cho trẻ em thôi. Còn nếu như mà khi mà các bạn đẩy cái hàng ghế thứ hai này lên ấy, thì nó cũng sẽ ngồi thoải mái cho một người lớn với vóc dáng khoảng trung bình. Và cái tựa đầu ghế của Xpander cũng có thể thay đổi được cái độ ngả đây, giống như trên XL7 đó. Cũng có cái tựa đầu ghế luôn. Đây cũng có cái ổ 12V ở đây. Cũng có cái hốc chứa chai nước đây các bạn. Tôi đang đứng ở cái cốp của chiếc XL7 đây. Cái độ cao của cửa cốp cũng rất là thoải mái. Tôi cao khoảng 1m72, còn khoảng tầm 15cm nữa. Mọi người xếp đồ vào rất là dễ dàng. Đây là không gian của cái cốp nếu như các bạn dựng hàng ghế thứ ba lên. Dĩ nhiên là các bạn hoàn toàn có thể gập hàng ghế thứ ba bằng một cái lẫy ở đấy rất là dễ dàng này. Toàn bộ không gian hành lý của chiếc L7 là đây. Bây giờ tôi sẽ đo cái không gian khi mà tôi kéo hàng ghế thứ ba này lên nhé. Xem cái độ sâu và độ ngang chiếc L7 thì như thế nào. Đây, độ sâu đây các bạn. Từ hàng ghế này là 40 và tôi đo ở giữa đi cho nó công bằng. 45cm ạ. Đây, 45cm nhé. Còn độ ngang của chiếc cốp là 124cm ạ. Và ở phía dưới của chiếc XL7 ở đây thì nó là một cái lõm xuống. Nó không có cái ngăn. Ở bên dưới này thì là lốp dự phòng treo ở phía dưới thôi các bạn. Đó, nó là một cái ngăn ở phía dưới này. Cái này thì các bạn có thể để lên phía trên này này. Đó, để tạo thành một cái ngăn nó liền mạch luôn ở phía dưới. Cốp của Xpander và độ cao cốp cũng tương đương với XL7, thoải mái cho các bạn có thể đứng thẳng để xếp đồ hành lý. Dĩ nhiên hàng ghế thứ ba cũng có thể gập xuống đây để gia tăng không gian chứa đồ. Bây giờ xem cái độ sâu nhé. Của chiếc Xpander là 38cm đây các bạn. Như vậy là độ sâu của Xpander đã ít hơn so với chiếc XL7 rồi. Còn độ ngang của cốp thì sao? Bên kia là 124 đúng không nhỉ? Bên này là 130. Như vậy là cái độ ngang này thì Xpander lại hơn XL7. Và ở dưới cái tấm này thì cũng có cái ngăn chứa. Nhưng mà ngăn chứa ở trên chiếc Xpander thì được nhà sản xuất họ chia ra từng ô. Về tính năng an toàn thì cả hai chiếc xe đều được trang bị những cái hệ thống an toàn là tương đương nhau. Ví dụ như là phanh ABS, rồi BA, ABD, hệ thống cân bằng điện tử hay hệ thống hỗ trợ khá ngang dốc, móc khóa trẻ ISOFIX. Tuy nhiên trên chiếc XL7 thì có thêm hai cảm biến phía sau. Hiển thị của camera lùi ở trên cái màn hình của chiếc XL7 thì nó lớn hơn so với trên chiếc Xpander. Về chi phí bảo dưỡng, bảo hành cũng như là hệ thống đại lý của hai thương hiệu thì theo nhiều thống kê thì tần suất bảo dưỡng của chiếc XL7 này ít hơn so với chiếc Xpander. Cả hai xe thì đều được bảo hành 3 năm và 100.000 km. Nhưng mà riêng cái phần động cơ và hộp số của chiếc XL7 thì được Suzuki bảo hành 5 năm và 150.000 km. Hệ thống đại lý thì hiện tại bây giờ thì Mitsubishi có khoảng 42 cái đại lý trên toàn quốc. Trong khi đó Suzuki có 38 đại lý. Tuy nhiên Suzuki cũng cho biết rằng là trong năm nay hãng có thể mở thêm từ 2 đến 4 đại lý nữa. Về chi phí sở hữu ban đầu thì lợi thế nghiêng về XL7 rồi các bạn. Giá bán cái phiên bản ghế nỉ mà phiên bản mà chúng tôi di chuyển ở đây là chỉ có 589,9 triệu đồng thôi. Với phiên bản ghế da thì là 599,9, làm tròn thành 600 triệu đi. Còn với Xpander thì phiên bản ở đây là 630 triệu đồng.
Về cái mức độ tiêu thụ nhiên liệu của cả hai xe thì bởi vì hành trình này chúng tôi trải qua rất nhiều địa hình và hai người lái khác nhau, phong cách lái khác nhau. Chính vì thế mà chúng tôi sẽ không đo thực tế mà lấy theo cái thông số mà Cục Đăng kiểm Việt Nam đã dán trên hai mẫu xe này. XL7 là 6,39 lít, Xpander là 6,9 lít cho 100 km trên địa hình hỗn hợp. Thì điều này nó cũng logic thôi các bạn, bởi vì sử dụng một cái động cơ gần như nhau, công suất như nhau. Nhưng mà trọng lượng chiếc XL7 nhẹ hơn, Xpander gần 100 kg, chính vì thế mà tiêu thụ nhiên liệu của nó cũng sẽ ít hơn thôi. Sau cái chặng đường trải nghiệm và thử thách hai chiếc xe là Suzuki XL7 và Mitsubishi Xpander trên đủ các chặng địa hình khác nhau, từ phố thị, xa lộ, đồi núi, đường cao tốc cho tới những cái cung đường off-road tại Lũng Vân, được mệnh danh là nóc nhà của xứ Mường, và những cái con đường tại cao nguyên Mộc Châu rất là đẹp. Thì những cái ưu điểm, nhược điểm thì tôi đã chia sẻ hết cho các bạn đó. Còn tôi hy vọng rằng xem tới đây thì các bạn đã có thể chọn được cái mẫu xe nó phù hợp với cái mục đích cũng như là cái sở thích của các bạn. Còn những ai mà chưa sở hữu hai chiếc xe này thì xin hãy để lại ý kiến phía bên dưới bình luận của chúng tôi. Việt Nam Road Trip chúng tôi thân chào và hẹn gặp lại mọi người trong những hành trình tiếp theo.